sơn tây mặt cái yếm như thùng lằng dần, răng đen như hạt nhót nơi cái bộ chân đi khù kèo cô thắt cái lưng mò đeo chìa khóa vừa bằng cái trà rào. Đầu cô vẫn nhiễu bằng rơm búi tóc quăn, tay cô trải được vừa bằng cái bừa cào, mình vừa nhẵn xù xì ra tóc hắc lào tứ tung cháy trên đầu rụng xuống trùng trùng. Chưa lấy